Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Zippo Hải Nguyện. Hôm nay là ngày 9 tháng 12 thứ sáu, cũng gần cuối tuần nữa rồi. Em chúc anh em có một ngày mới thành công trong công việc và gặp nhiều may mắn. Hôm nay em soạn một lô hàng xưa qua sử dụng 5, 6, 7, 8 lít cho anh em. Thì chủ đề quân đội và tàu chiến có hàng qua sử dụng anh em. Thì cách thức cũ của anh em là chuyển khoản đủ free ship, có cọc dùm em 100k giá trị dưới 1 triệu, cọc 200k giá trị trên 1 triệu dùm em. Anh em ở Sài Gòn có thể tới Bình Tân để giao dịch trực tiếp. Địa chỉ của em có trên Google và Google Maps. Anh em chỉ cần gõ Zippo Hải Nguyễn là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Và em xin giới thiệu tới anh em luôn để không mất thời gian nhiều của anh em. Những anh em mới xem kênh của em thì cho em xin một lượt đăng ký kênh để cái kênh của em nói chung được nhiều người xem hơn. Em xin chân thành cảm ơn anh em rất nhiều. Thì cái đầu tiên là em lên cho anh em một cặp slim. Nhiều anh em cứ hỏi slim mà em không có thời gian em làm, nên bây giờ em lên cho anh em một cặp luôn. Một con này là con chưa có vệ sinh, chưa canh chỉnh gì hết, nên anh em có thời gian anh em chốt về vệ sinh với lại thay cốt lại là sử dụng được thôi. Còn một con 77 mạ vàng và một con 79. Thì đây là tình trạng nó là chưa vệ sinh gì hết á. Con này thì cốt nó còn cứng cáp thì anh em về chỉ vệ sinh là được rồi. Còn con này thì cốt thì nó hơi rơ lắc, anh em về thay cốt và vệ sinh lại là sử dụng ok ha. Em để em test lửa cho anh em. Làm hàng xưa này nó mất thời gian lắm nên em không có thời gian để em ngồi em làm. Còn slim này thì nhiều em không có thời gian làm thôi. Mình sẽ bán anh em. Nói chung là mọi chức năng đều hoàn chỉnh hết. Con này thì cốt nó chưa có thay, bắt buộc phải thay cái cốt và tại vì nó rơ lâu, hàng xưa lâu thập niên 70 rồi thì cốt nó rơ lắc nó nhiều, nên em về việc thay cốt rồi vệ sinh lại là sử dụng ok à. Bánh bán mà. Thì một cặp này cái này là hàng ở bên đó về sao thì em để vậy luôn nha. Bây giờ em không thời gian em không có thời gian thay cốt với lại vệ sinh thôi. Thì hàng sau là em để vậy em lên cho anh em về mà có thời gian thì làm. Tổng thể của nó thì cũng ok á. Một con 77, con mai vàng 77 và một con 79. Bây giờ giá gì vậy nè. Về làm cực lắm anh em ơi. Giờ em không có thời gian để em làm, vừa sửa đồ cho khách rồi vừa làm đồ của mình nữa, không có thời gian. Đó thì cặp này em giao lưu với anh em 500k. Anh em về anh em tự xử giùm em. Số 1 lên 500 nhân 2 ha. Cặp này 500 nha anh em. Rồi anh em ưng thì chụp màn hình gửi qua Zalo cho em. Rồi lên con này là một con xả rơm chủ đề thể thao. Con này là 72
Anh em chốt thì yêu cầu thì để em lau auto son lại cho anh em để sáng bóng mà. Đây nó có cấn đây miếng. Một chữ chừng một mặt chữ ha. Dòng BX này nó có nhiều cái dập hơi mờ cái do ánh sáng nữa chứ không phải là mờ đâu nha anh em. Thì con này là hãng bảo hành lề rồi, cứng cáp, em đóng cốt, em thay cốt rồi. Em cũng giải thích cái vấn đề bảo hành lề như thế nào để nhiều anh em hỏi chưa có biết cái vấn đề bảo hành lề á, hãng bảo hành á. Thì em nói thêm luôn là trong thời gian ở bên đó người ta sử dụng, quá trình sử dụng nó thì ví dụ như là gãy lề rồi người ta mới gửi bỏ vô hãng, thì người ta ở hãng nó sẽ thay lề khác cho anh em và nó bấm điện lại như là zin ha, như là hàng zin vậy đó, nó cũng vẫn qua thay lề khác rồi nó bấm lề lại. Nên nó ở đây là mình gọi là hãng bảo hành đó, nói vậy để cho anh em dễ hiểu, bánh bán ha. Con này thì em giao lưu 800, 800. Đây con số 3, con 63. Con này thì có cấn, hàng xưa nha anh em. Ruột chuẩn đời ha, lưỡi gà lá lúa, bánh xe xỏ chỉ, bất bột. Bánh xe bán ha. Con này là em lem em dán thêm chủ đề là Bộ Tư lệnh Không quân chiến lược, thuộc một nhánh của Không quân Hoa Kỳ, US Air Force. Em lem này em dán thêm ha. Và cái con này thì cái độ khỏe lưỡi gà của nó là 8/10 với lại hàng nêu, tức là nó cũng hơi yếu hơn bình thường xíu. Anh em nào mà ví dụ như muốn lưỡi gà nó khỏe thì báo em, thì em có thể em thay cái lưỡi gà khác cho anh em, nhưng mà vẫn sử dụng bình thường nha anh em. Nó hơi yếu hơn, chưa sửa chữa một chút thôi nên em mới để vậy, để em báo với anh em như vậy, để anh em muốn để zin thì em để zin ha. Còn nếu mà muốn thay thì để em thay cho. Con này giao lưu với anh em cuối tuần luôn. Số 3 850. Giao lưu với anh em chơi. Rồi em lên một con xả rơm nữa. Con này là 71. Con này 71. Nhà anh em chốt thì để em quýnh auto sơn lại cho nó sáng sáng chút cho anh em, sáng bóng cho anh em. Cái vân tay nó bám. Thuộc một mặt chữ luôn ha. Con nào sửa chữa hay gì thì em báo cho anh em trên video luôn nha. Còn em không báo thì nó chưa sửa chữa ha.
khắc ăn mòn, được khắc ăn mòn. Chủ đề là Lakeland Air Force Base, tức là nơi đóng quân của lực lượng Hải quân Hoa Kỳ và đào tạo huấn luyện luôn những binh sĩ của Hải quân Hoa Kỳ. Này, chủ đề của nó là cũng thuộc về chủ đề quân đội á nè. Con này 71, con này số 4 900 1971. Rồi lên một con HB 70, trên nắp có dăm kim. Góc cạnh này khá đẹp á, hồi xưa nó có xước sát ha, với lại dăm kim là chuyện bình thường nha anh em. 70. Và cái con này là emblem em cũng dán thêm luôn, emblem về chủ đề tàu chiến USS Eldorado. Thì cái emblem này cái này là cái pin, nó đúng là cái pin, tại vì nó có cái chân đó làm sao thì nó cài áo hoặc là nó cài cái ve áo. Con này là nó được khảm men, anh em nhìn chi tiết nó nhìn cũng đẹp. Và cái chủ đề của con tàu này á, cái này là logo của con tàu thôi, logo của con tàu đó, tàu USS Eldorado. Thì cái con tàu này nó tham gia cực kỳ, nó tham gia những cái cuộc chiến lớn của mình như Thế chiến thứ hai, chiến tranh Triều Tiên, và đặc biệt là nó tham gia chiến tranh Việt Nam mình, và nó giữ vai trò khá là quan trọng trong nói về cái cuộc chiến tranh Việt Nam của mình. Tàu này là tàu chỉ huy lực lượng đổ bộ, thì anh em muốn hiểu rõ về con tàu này để tìm hiểu nó lịch sử của nó thì anh em gõ là chữ USS Eldorado này trên Google, là nó ra cái thông số kỹ thuật của tàu, rồi cái ngày sản xuất, rồi cái ngày đóng, cái ngày mà nó không hoạt động nữa, và nó đang hoạt động những cái cuộc chiến như thế nào, nó tham gia với cuộc chiến như thế nào. Thì anh em lên cứ gõ trên Google là USS Eldorado này là nó ra thôi. Con này thì tổng thể nói chung là nó khá đẹp, chỉ có trên nắp dăm rồi với lại xước của dòng HB thôi. Con này 1970. Emblem này em dán thêm nha, emblem này có bán lẻ luôn, emblem này em bán anh em 100.000, nó được tráng men ha. Và chủ đề của cái con tàu này thì nó khá dữ dằn. Con này 10501970. Nói chung thì giá tiền nó đi liền tình trạng nha anh em cứ tham khảo rồi coi cái tổng thể nó như thế nào thì anh em chốt về chơi. Rồi em lên con 56. Đây là một con tàu USS Coral CVA 43. Con tàu này là tàu sân bay và cũng đã từng tham gia chiến tranh Việt Nam, và nói chung là đạt được nhiều sao chiến trận, để thành tích phục vụ của nó khá là cũng dữ dằn trong chiến tranh Việt Nam mình.
Con này là 73. Cắt ăn mòn đổ sơn zin hãng anh em. Phôi phai hết, bớt lớp sơn rồi. Mặt trước nó có 2 dấu chấm, 2 dấu cấn vô. HB nhìn nó xấu, nói chung là nó xấu nhưng mà nó được cái chủ đề. Thì anh em không quan tâm tới cái ngoại hình đó, mà chỉ quan tâm tới chủ đề thì nên chơi cái con này. Bởi vì chủ đề của nó là tàu sân bay tham gia chiến tranh Việt Nam. Thì nói chung là tùy anh em thích thì anh em chơi thôi. Chơi nhiều anh em đi thích ngoại hình, nhiều anh em thích cái chủ đề thì đó, anh em cứ cân đối với cái nào mình thích thì mình chơi cái đó thôi. Ruột một mặt chữ luôn á, bất bột. Thì em nói thêm là cái lề dưới của nó là lề zin luôn nha anh em. Nguyên cái cặp lề này là zin, nhưng mà cái lề dưới của nó về hàng về là nó bị rớt, bởi vì do hãng nó đóng nó bấm mà nó dính ít đó. Đôi khi em đánh những cái hàng mà xưa về đó nó bị thường bị lắm, đôi khi nó rớt cái lề trên là nhiều. Tự nhiên bấm ít đó, rồi sau thời gian sử dụng mình mở nắp đóng nắp đó, mở nắp đóng nắp thì nó tất nhiên nó ảnh hưởng, rồi bắt đầu là nó rớt ra. Và em bao cặp lề này là zin nha, nó chỉ là xúc cái mối bấm điện thì em đã hàng chì lại cho anh em. Thì nói chung là lề dưới này nó cũng không quan trọng lắm, bởi vì có ruột nó tràn vô rồi, nên anh em xài thời gian nó cũng nói chung là không sao cả. Nó chỉ bị gọi là có hàng lại thôi, chứ còn thật sự là cặp lề này cặp lề zin theo zip luôn. Em thì em hàng lại, hàng chì lại. Thì con này em giao lưu với anh em 850 cho anh em chơi. Còn số 6 850 bán cái chủ đề thôi cũng là đủ tiền rồi, đừng nói nguyên con zip. Cái ruột của con này không, cái ruột 2 mặt chữ, 1 mặt chữ là nó cũng là 600.000 này. 973. Anh em thích thì chơi cái chủ đề này. Chủ đề này nó cũng hay, tàu sân bay tham gia chiến tranh Việt Nam. Rồi em lên con HB nữa, chủ đề USS Lăng FS 1060. Con này 588. Có dăm nhẹ ha, cân. Tàu này là tàu khu trục. Tàu này thì không có tham gia chiến tranh Việt Nam. Ruột mờ mọc giai đoạn ha, sao nó có hơi chấm vô chút xíu. Lưỡi gà chưa bắt cạnh ha, chuẩn 8889. Nè, chủ đề tàu chiến này nó cũng xuất sắc lít rơm. Phôi số 7 830. Ủa 7 730 1988. Rồi em lên một con xả rơm. Con này thì dưới đít nó dầm quá. Con này 71, nhìn
chứ nó bị dầm nhiều quá nên em cũng dám đánh nhiều là nó mất luôn cái chữ luôn á. Mặt sau này là mà gõ búa mịn. Và những cái này là em làm, em lem thì em dán thêm, em lem tàu chiến em dán thêm. Về chủ đề này á thì để em quay tổng thể cho anh em rồi em nói chủ đề sao. Chủ đề này là tàu nhà máy đóng tàu của Hải quân, cũng là nơi sản xuất tàu chiến, mấy cái tàu chiến này nọ luôn. Được cấp mòn full nắp. Nó cũng giống như là cái nhà của những cái hạm đội để mà gọi là trú ẩn, này không phải là trú ẩn nhưng mà cái điểm đó khi mà chiến tranh mà có xảy ra thì những cái hạm đội đó nó sẽ đi phục vụ chiến tranh, khao xong rồi nó về lại nó về lại đây tại cái điểm này. Và ở đây nó cũng là một cái điểm đóng tàu, nói chung là giống như là nơi sản xuất đó. Lúc trước là cái chỗ này là nó hình tàu chiến và nó được sơn trồng sơn, nhưng mà nó bay rồi thì em lấy tàu chiến này lên nhìn thì em thấy nó cũng hợp. Nói chung là mình nhìn nó thấy hay thích thì chơi. Con này là 71 nhưng mà cái mọc nó hơi dầm với đít quá. Và con này thì lưỡi gà em đã thay lưỡi gà chuẩn đời rồi hả, bất bột. Con này 800 số 8 1971. Rồi em lên con 80. Em lem lục quân Hoa Kỳ em dán thêm. Bên em lem này em có bán luôn. Em lem này 70k. Tổng thể con này thì nhìn nó khá là đẹp, nó có xước tơ thôi. Góc cạnh là hầu như là không cấn mớp ha anh em. Mặt trước nó có hơi xước tơ sao, mặt sau nó cũng hơi xước tơ. Con này qua sử dụng nhưng mà cái nó còn đẹp, nói chung là nó còn đẹp. Nói chung nó còn đẹp. Con này âm nó hay, được 8 biết mà âm nó hay. Con này 81 nha anh em. Và con này nguyên zin. Con này chưa sửa chữa nha. Con này thì hơi đẹp, giá nó cao chút xíu. Số kính 1150 1981. Rồi em lên một con 66. Hồi nãy em đốt cái thuốc đó. Con này 1966 em lem zin theo zip, em lem này bạc nha anh em. Tổng thể con này thì nói chung là nó xước sát và nó cấn, nó cũng có cấn.
té ha. 1966 giai đoạn Việt Nam World. Emblem này zin theo zip nha anh em, emblem bạc ha. Cái emblem này tháo ra bán 05 xị rồi đó. Emblem này nè, những emblem chủ đề quân đội này nè. Ruột chuẩn ha. Con này thì nó bút ruột bông khói, nó đi kèm. Anh em thích ruột bông thường thì để em thay ruột bông thường vô, còn không thì giữ cái này xài. Con này thì cũng chưa sửa chữa. Nhà bánh xe bén lưới gà khỏe nha anh em. 1966 ngoại hình xấu nhưng mà được cái chủ đề. Xấu thì nó không xấu, nó cũng có cấn theo thời gian. 1 triệu mốt 1966. Rồi em lên một con này, chủ đề này cực kỳ, một chủ đề mà tới bây giờ mà cái nỗi đau của dân Việt Nam mình, nhân dân Việt Nam mình đó, hậu quả của nó để lại là khá là cay đắng. Con này sản xuất năm 57. Hậu quả của nó để lại khá là đau thương. Con này sử dụng ruột 58 nha anh em. Đúng ruột của nó là bát của nó lệch bên đây nè. Con này 58 3 hàng chữ, bát giữa và lưỡi gà gù. Ruột này chuẩn đầu 58 nè. Rồi em nói tới chủ đề này là một trong những nhà cung cấp chất độc màu da cam. Một trong những nhà cung cấp chất độc màu da cam để phục vụ cho cho quân đội trong chiến tranh Việt Nam mình. Nghe tới chất độc màu da cam là bao nhiêu nỗi đau thương. Monsanto đây là một nhà sản xuất chất độc màu da cam để phục vụ cho quân đội Hoa Kỳ trong chiến tranh Việt Nam mình đó. Tới giờ nỗi đau của nó, của cái chất độc này, tới giờ của nhân dân Việt Nam của mình. Cái này em cái này zin chưa sửa chữa. Con này em bán 1.600.000. Con này ruột 57, vỏ 57 ruột 58 nha anh em. Rồi một con 55 tấn ha. 5 chống mập. Nắp có dòng. Nhiều anh em lọc với con này. Con này đúng 58 nè. Nhiều anh em nhìn con này thì nói 55. Tại vì 58 là nó bát nó nằm giữa. 115 thì nó có bát nằm đây và cái bát bên bên đây ha. Để lối nghiêm chỉnh nè. Sao nó có dấu chất kim. Ruột chuẩn ha. Lưỡi gà gù, bánh xe sỏ chỉ, bất bột, chuẩn xưa.
9, 5, 15, chuẩn 55 nha anh em. Rồi em lên con cuối cùng là một con 58. Con 58. Cái chủ đề này thì quảng cáo em cũng chưa có tra Google. Cái này nó có lỗi lấp rơm xíu. Tổng thể con này khá đẹp nha anh em. Góc cạnh hầu như là thấy không cấn mớp, có dăm nhẹ nha, có dăm nhẹ, không có cấn mớp gì gọi là rõ rệt cả. Xước xác thì dòng xưa mấy chục năm rồi, như vậy là cái vỏ như vậy là còn rất là đẹp rồi. Ruột này cũng còn đẹp luôn à. Và ruột này chuẩn đầu 58 luôn. Cái con 58 này nó xài 2 ruột nha anh em. Giai đoạn cuối của nó là xài ruột 6 mặt chữ. 6 hàng chữ, nó bày 6 mặt chữ. 6 hàng chữ. Và lưỡi gà lá lúa. Và cái ruột đó nó xài 59 anh em gặp nhiều. Và 58 chứ vẫn có cái ruột đó nha. Gọi là ruột giao thời. Nó cũng gọi là một ruột giao thời á. Nhưng hầu như cuối năm 58 thì nằm theo đi cái ruột đó. Còn con này là ruột này chuẩn 58. Đầu 58 là gặp nhiều. Con này cũng nguyên viên, tổng thể đẹp ha anh em. Con này em giao lưu 1.700. Rồi em xin xuống video ở đây. Anh em thích mẫu nào thì chụp màn hình gửi qua Zalo giúp em nha. Rồi xin cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của em. Em xin xuống video đây. Chúc anh em một ngày tốt lành. Xin chào anh em.